cắt ván CNC tự động nha, và máy Đài Loan. Đấy, và chất lượng thì không phải bàn. Màu sơn zin chúng em đã thay thế bằng đạn rồi, dây trượt, đi trượt rồi phốt gioăng là thay thế hết rồi, lau dọn lên, lau lại sạch sẽ rồi. Đấy. Nước sơn là zin chưa sơn lại. Đấy, máy là chưa sơn lại. Cái con lăn trượt ván này tụi em chưa lắp vào nha, khi nào ấy thì tụi em lắp vào. Chạy nhanh lắm, chạy cực nhanh. Thống tựa lưng bằng động cơ rất là nhanh, tựa lưng để cắt được tấm ván vuông chuẩn. Wow, xong một set đất vào đây.